Rằng ngoài này quay cho dễ. Nay công ty đang xuất máy điêu khắc đá 3025 đi Hải Phòng. Ồ, chưa hiện lên à? Quay đi. Cứu hộ hài hà. Con này có khổ mà. Sớm đâu rồi, quay đây. Màu đỏ rất chi là rực rỡ. Màu buổi tối đâu vẫn nét này. Con này 4 đầu 40 xoay. Nay ngày bao nhiêu vậy? Nay ngày 20 tháng 10. 20 tháng 10. Nhiều. 20 tháng 10 mà. Đấy là 20 ấy rồi, 28 rồi. 28 tháng 10 rồi. Mai 29. Lên đi. Bạn nào có nhu cầu cần cứu hộ, đây là số điện thoại liên hệ nha. đây này ơi, đây chưa? Em máy này 20 Z, mỗi đầu chục Z và 2 củ đục và 4 trục xoay. Cái gì vậy trục xoay vậy? Đây là ông chủ cứu hộ này. Rồi như vậy đấy. Nhưng mà cho xem cái này tí đi anh là anh mời tao đầu rồi. Không. Mày giữ nguyên vậy nhá. Đứng ra sao nào? Rồi như vậy đấy. Đấy, xe cứu hộ kích thước này mà tràn ra khỏi xe quá khổ luôn. Hai bên đều quá khổ. Em trèo lên bay trên tí nha. Đang làm gì đấy? Cẩu tiếp à? Xuống cho an toàn. Lệch không căn được đường. Rồi. Thôi đẩy anh đẩy trong này tí, cho em đi, đẩy cái này á. Rồi thôi. Chưa? Rồi. Nhưng mà dừng lại nhá. Quên rồi. Không ôm rồi. Đánh rồi. Làm lại. Đánh thôi.
Đấy, ok rồi đấy.